Vâng, và xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Fastke. Trên tay mình đây đó chính là chiếc Poco X3 NFC, một trong những dòng máy bán khá là chạy đến từ nhà Xiaomi. Ngày hôm nay thì mình nhận được tình trạng cây máy này thì mặt kính đằng trước đã bị vỡ khá là nặng, và đồng thời thì vị khách bên mình cũng yêu cầu là sẽ tiến hành thay pin cho em nó. Nên hôm nay bên mình sẽ tiến hành thay mặt kính cũng như đồng thời thay pin cho chiếc máy này nhé. Điểm qua một vài những cái thông số kỹ thuật thì màn hình của chiếc máy này là màn hình IPS LCD với kích thước là 6.67 inch, độ phân giải Full HD Plus, nên khi mà chúng ta tách kính thì cũng sẽ dễ dàng hơn một chút so với màn hình AMOLED. Đồng thời thì viên pin của chiếc máy này lên tới là 5160 mAh với công suất sạc là 33W. Hiện tại thì Fastke đang cung cấp các loại mặt kính với chất lượng tốt nhất trên thị trường, và bên mình sẽ có bảo hành rơi vỡ trong vòng 30 ngày, đồng thời bảo hành hở keo bụi bọt vĩnh viễn. Và pin bên mình cũng sẽ lựa chọn loại pin tốt nhất trên thị trường, đồng thời thì sẽ bảo hành 6 tháng đối với tất cả các trường hợp như là pin không vào, nhanh tụt pin, dung lượng pin báo ảo hay là pin full. Sau khi mà các bạn thay pin thì các bạn vẫn sẽ được giữ nguyên, đó chính là dung lượng pin lên tới là hơn 5000 mAh, đồng thời là sạc nhanh 33W vẫn sẽ giữ nguyên bình thường nha các bạn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng quay trở lại với quy trình nào. Thì hiện tại bạn chuyên viên đã tiến hành bóc tách viên pin ra xong. Trong quá trình mà chúng ta tách kính thì bên mình cũng phải tiến hành là tách cái phần socket pin ra khỏi main, sau đó mới có thể tách được socket giữa màn hình với main nhé, và chúng ta mới có thể tháo được màn hình ra. Nếu các bạn đang sử dụng các dịch vụ như là thay màn hình, thay mặt kính hay là thay camera của chiếc máy thì các bạn có thể tham khảo qua việc thay pin của chiếc máy đó. Rồi, và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng quay trở lại quy trình nào. Thì hiện tại bạn chuyên viên cũng đã tiến hành bóc tách kính của màn hình này ra xong. Và thực sự nếu mà các bạn đang gặp những cái tình trạng ví dụ như là bị hư hỏng cái mặt kính ấy, thì các bạn nên thay kính ngay cho mình, tránh cái trường hợp là nước này, độ ẩm nó rơi vào cái mặt kính đó khiến cho màn hình của chúng ta bị hư hỏng nặng hơn. Đồng thời thì bên mình cũng có nhận hàng loạt các trường hợp ví dụ như các bạn để nguyên cái màn hình vỡ đó sử dụng trong khoảng 1 năm, và thực sự khi mà chúng ta bóc kính ra nó có thể ảnh hưởng tới màn hình và hư hỏng hoàn toàn, và điều này thì không nên một chút nào, phải không nào? Các bạn có thể thay kính với một cái mức chi phí thấp hơn rất là nhiều so với việc mà các bạn cứ sử dụng như vậy và hư hỏng luôn cả phần màn hình. Trong quá trình mà thay mặt kính hay là thay pin của chiếc máy thì bên mình cũng sẽ vệ sinh lại miễn phí hoàn toàn cây máy cho các bạn luôn nhé. Và bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu vào quy trình ép mặt kính hay còn gọi là thay kính cho chiếc máy này. Như các bạn có thể thấy thì cái lớp keo cũ trên cái màn hình này bên mình cũng đã vệ sinh một cách rất là kỹ lưỡng rồi. Bây giờ chúng ta chỉ việc đặt cái màn hình lên mặt kính này một cách khít nhất có thể, sau đó cho vào máy ép chân không để có thể ép khoảng tầm 15 phút. Trong quá trình này thì mình cũng xin nhắc với các bạn, nếu mà màn hình của các bạn đang xuất hiện những cái đốm đen này hoặc là bị sọc thì chúng ta sẽ không thể nào mà sửa được bằng cách ép kính đâu, mà các bạn sẽ cần phải thay thế cho mình một cái màn hình mới. Rồi, và sau khi mà cho vào máy ép chân không thì bây giờ bạn kỹ thuật viên sẽ cho vào máy hấp để có thể hấp khử hết lớp bọt giữa mặt kính với màn hình sau khoảng từ 15 đến 20 phút. Và thành quả của chúng ta là một mặt kính mới hoàn toàn của chiếc Xiaomi Poco X3 NFC. Và thực sự thì với việc mặt kính được thay mới như này thì các bạn sẽ khó có thể nào nhận ra đây là một chiếc máy đã từng qua sửa chữa. Và không quên là bên mình sẽ thêm cho em nó một viên pin hoàn toàn mới. Toàn bộ các linh kiện mà bên mình đã thay thế cho các bạn thì bên mình cũng sẽ gửi lại cho các bạn luôn nhé. Nếu các bạn đang là thành viên của kênh, các bạn có thể nhắn cho mình theo số Zalo 0865 600 246 để bên mình có thể hỗ trợ cho các bạn một cách tốt nhất. Mặc dù là các bạn có ở tỉnh đi chăng nữa thì các bạn cũng có thể gửi máy cho bên mình nhé. Và cũng có một vài lưu ý nhỏ nhỏ, cái số Zalo trên cũng sẽ giúp cho các bạn ở thành phố Hồ Chí Minh nếu mà muốn gửi máy vì các bạn có thời gian bận quá này và không có thời gian ra cửa hàng, các bạn cứ nhắn qua cho mình theo số Zalo đó nhé. Clip tới đây cũng đã dài rồi, nếu các bạn thấy clip này hay và hữu ích thì đừng quên like, share cũng như subscribe kênh YouTube của Fastke. Còn bây giờ thì tạm biệt và hẹn gặp lại.